Hello students! I'm Teacher Manny and this is Teacher Hien and we're from V-Zone Educational System. Today we're going to continue with Grade 8. We're going to continue Unit 1, Leisure Activities, and this is going to be lesson number 3. Teacher Hien. Cô Hiền và thầy Manny rất vui được gặp lại các bạn. Ngày hôm nay, thầy cô tiếp tục giải đáp những phần kiến thức trong bài Unit 1, chủ đề các hoạt động trong thời gian rảnh rỗi. Nhưng ở đây chúng mình sẽ tiếp tục đó là bài số 3. Bây giờ chúng mình hãy cùng đi vào bài học chi tiết nhé. Teacher Manny. Alright, let's have a look at what we're going to look at today. So the first thing we're going to look at is reading comprehension. The second part, we're going to do a listening exercise with a little bit of vocabulary. And after, we're going to do the writing portion. And in between, there's going to be some writing and speaking tips. Teacher Hien? Đầu tiên, cô Hiền sẽ giới thiệu về cấu trúc của bài học ngày hôm nay. Bài học ngày hôm nay gồm có 3 phần chính. Phần thứ nhất là kỹ năng làm bài đọc. Phần thứ hai là kỹ năng làm bài nghe, kèm theo đó là một số phần từ vựng mới. Phần thứ ba là kỹ năng làm bài viết, kèm theo đó là một số cái mẹo nhỏ cho phần nói. Bây giờ, chúng mình hãy cùng đi vào phần đầu tiên nhé. Teacher Manny. Alright, let's get started with the reading comprehension. So now we're going to work on the reading comprehension portion. So, we have the text here. If you haven't read the text yet, I recommend you read that first, and then you can do the exercises with us. Teacher Hien? Với phần tiếp theo là phần luyện kỹ năng đọc. Thì bài đọc đầu tiên đó là mình có bài đọc rất là dài ở đây, cho nên các bạn phải đọc lại giúp cô để mình hiểu được nội dung của bài đọc để có thể làm được bài tập nhé. Bây giờ, thầy Manny sẽ giới thiệu về nội dung tổng quát của bài đọc này. Teacher Manny. Alright, so if you have read the text, you know it's about Quang and his hobbies outside of school. And the hobbies include a lot of technology, that he's always in front of the screen. And this talks about the positive effects and the negative effects. Teacher Hien? Với bài đọc vừa rồi có tiêu đề đó là thế hệ của Internet. Bài đọc nói về các sở thích của bạn trẻ ngày nay, đó là thích ngồi trước máy tính, thích sử dụng thời gian của mình với Internet. Và do vậy sẽ có những tác dụng tiêu cực và tích cực từ sở thích đó. Bây giờ chúng mình hãy cùng đi vào bài tập tiếp theo nhé. Teacher Manny. Okay, so now we're going to work on the reading comprehension exercises. So, let's look at number 2. You have to read the text again and choose the correct answer. This one is multiple choice, so we have letter A, B, and C as the option. Teacher Hien? Với bài tập số 2, sau khi đọc bài văn khá là kỹ rồi thì mình có thể trả lời được các câu hỏi, tìm lựa chọn chính xác cho khoảng còn trống còn thiếu, đúng không? Bây giờ mình hãy đi vào câu thứ nhất nhé. Teacher Manny. Alright, let's read question number 1. The text is about... What is it about? Is it about A, teenagers' leisure time in the past, B, teenagers' leisure time in the present, or C, adults' leisure time in the present? Which one do you think it is? If you said letter B, you are correct. Teacher Hien? Với câu số 1, đó là nội dung của đoạn văn nói về cái gì? Thì cô Hiền đã giới thiệu ngay ở bài đầu rồi. Đó là về sở thích của bạn trẻ ở thời điểm hiện tại. Cho nên ở đây có từ hiện tại, đó là từ present. Cho nên đáp án vào đây phải là đáp án B. Ok. Bây giờ mình chuyển sang câu tiếp nhé. Teacher Manny. Okay, let's move on to number 2. Number 2 says, the text discusses A, the positive side of using technology in your free time. B, the negative side of using technology in your free time. Or C, both A and B. So which do you think it is? If you said letter C, you are correct. It talks about the positive and negative effect. Teacher Hien? Với câu hỏi số 2, đoạn văn nói về điều gì? Thứ nhất, đáp án A, đó là tác dụng tích cực của việc sử dụng công nghệ. Đáp án B, đó là tác dụng tiêu cực của việc sử dụng công nghệ. Và câu hỏi và đáp án C, đó là cả tích cực và tiêu cực. Như cô Hiền đã giải thích thì ở đây phải là đáp án C, đó là cả mặt tích cực và tiêu cực của việc sử dụng công nghệ. Bây giờ, mình hãy chuyển sang hoạt động tiếp theo nhé. Teacher Manny. Alright, so that takes us to exercise number 3. Exercise number 3, it gives us the answer, and we have to write the question in relation to the text. Teacher Hien? Với bài tập số 3, mình dựa vào câu trả lời để mình đưa ra câu hỏi cho câu trả lời đó sao cho phù hợp, và mình hãy dựa vào nội dung của đoạn văn nhé. Bây giờ mình sẽ đi vào câu số 1. Teacher Manny. Okay, so let's look at number 1. Number 1's answer says, no, it isn't real. It is a computer game.
So what question can we write for this answer? What do you think? The question we wrote is Kwang's garden real? Is Kwang's garden real? And the answer is, no it isn't. It is a computer game. Teacher Hien? Với câu hỏi số 1 ở đây mình có câu hỏi là gì ạ? Bạn có hỏi là gì? Câu trả lời đó không phải là thực mà đó là một trò chơi, cho nên mình phải hình dung ra đó là gì? Có phải cái vườn của Quang là thực hay không? Vì câu trả lời sẽ là không là thực mà. Mình phải dựa lại vào gì? Đoạn văn nhé. Với câu số 2 thì như thế nào ạ? Teacher Manny? Okay, and that takes us to number 2. So number 2's answer says, it can harm both the mind and the body. So we have the word harm. What question can we write for this answer? So our question is, what is the problem with using technology in your free time? What is the problem? Teacher Hien? Với câu hỏi số 2, ở đây mình dựa vào câu trả lời đó là nó có thể gây hại về cả thể chất lẫn cả tâm hồn, cho nên mình sẽ có câu hỏi đó là vấn đề của việc gì? Sử dụng công nghệ trong thời gian rảnh rỗi là gì? Đó là gây hại cho chúng ta. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang câu số 3 nhé. Teacher Manny. Alright, and that takes us to number 3. Number 3's answer says, they don't go out but just sit in front of the computer all the time. So what question can we write for this answer? The question we wrote is, what leisure activities do teenagers do these days? According to the text, it said that they spend a lot of time in front of the computer. Teacher Hien? Với câu số 3 dựa vào câu trả lời đó là họ không đi ra ngoài mà chỉ ngồi ở đằng trước máy tính tất cả thời gian của họ. Thì ở đây phải là câu hỏi hoạt động của giới trẻ hiện tại là gì? Và người ta không đi ra ngoài. Bây giờ mình sẽ chuyển sang câu số 4. Teacher Manny. Alright, and that takes us to the last one, number 4. So number 4 answer says, Kwang knows the names of many plants and his English seems to be improving. Okay, so this seems like something positive. What question can we write? The question we have is, what are the benefits of using the computer? Okay, he said, now he knows the names of many plants and his English is improving. Alright, Teacher Hien? Với câu số 4, Quang biết rằng tên của rất nhiều loại cây và tiếng Anh của Quang dường như là gì? Đang tiến bộ lên rất là nhiều. Ở đây thì mình sẽ gọi là gì? Tác dụng tích cực của việc sử dụng công nghệ là gì đối với Quang đúng không? Đó là Quang đã học tiếng Anh giỏi hơn lên rất là nhiều. Ok, các bạn đã kiểm tra câu hỏi giúp cô chưa? Và câu trả lời đúng rồi. Thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bài tập tiếp theo nhé. Teacher Manny. Okay, so let's move on. And that takes us to the fourth one, disagreeing. So this is when two people have opposite opinions. And a way to express that is by saying, I'm afraid I don't agree, or we can say, I don't think so. Teacher Hien? Với mẹo cuối cùng, đó là khi mình không đồng ý với ý kiến người khác hoặc là ý kiến trái chiều thì mình sẽ có câu, tôi e rằng tôi không đồng ý và tôi không nghĩ như vậy đâu. Các bạn đã hiểu chưa ạ? Khi là mình đưa ra ý kiến thì mình hãy sử dụng các mẹo cô vừa giới thiệu nhé. Bây giờ mình hãy chuyển sang phần tiếp theo. Teacher Manny. Okay, let's continue. Okay, so that takes us to the next exercise. So we're going to imagine that Kwang and his parents are having a conversation. We know that Kwang is in favor of technology, but his parents, not so much. So for every statement, we have to think whether it's Kwang saying it or Kwang's parents. Teacher Hien? Với phần bài tập số 4, các bạn hãy tưởng tượng rằng có một cuộc hội thoại giữa bạn Quang và bố mẹ của bạn Quang về cách sử dụng của Quang trong thời gian rảnh rỗi là gì. Quang thì yêu thích việc sử dụng công nghệ, còn bố mẹ Quang thì lại không thích như vậy. Thì các bạn hãy suy nghĩ ra những cái ý kiến đưa ra ở đây. Cô có rất là nhiều ý kiến thì các bạn hãy lựa chọn đâu là ý kiến của Quang và đâu là ý kiến của bố mẹ Quang nhé. Ok, bây giờ mình hãy cùng đi đến với ý kiến đầu tiên. Teacher Manny. Okay, let's look at the first statement. So the first statement says, go out and play a sport. It's good for you. Alright, so what do you think? Is this Kwang saying this or Kwang's parents? If you said Kwang's parents, you are correct. Teacher Hien? Với phần ý kiến đầu tiên, đó là nên đi ra ngoài, chơi thể thao, điều đó thì rất là tốt cho con. Thì chắc chắn đó là ý kiến của bố mẹ Quang rồi. Bây giờ mình hãy chuyển sang ý kiến tiếp theo nhé. Teacher Manny. Alright, let's look at the second statement. So the second statement says,
sitting for too long in front of computer makes your eyes tired. All right, so which one do you think? Do you think this is Kwang saying this or Kwang's parents? So since this one is against computers, we can imagine that this is Kwang's parents saying it. Teacher Hien? Với ý kiến thứ hai, việc ngồi quá lâu trước máy tính sẽ làm mắt của con cảm thấy mệt mỏi đó. Đó chắc chắn là phải là ý kiến của bố mẹ Quang vì chống lại việc sử dụng công nghệ, đúng không? Bây giờ mình hãy chuyển sang phần ý kiến thứ ba nhé. Teacher Manny. All right, let's look at the third statement. Third statement says, my English is much better because I surf the net. So what do you think? Is this Kwang or Kwang's parents? Since this one is in favor of technology, we can assume that this one is Kwang. Teacher Hien? Với ý kiến thứ ba, tiếng Anh của con ngày càng tốt lên bởi vì con lướt Internet rất là nhiều, thì đó là ý kiến của bạn Quang, lợi ích của việc sử dụng công nghệ, đúng không? Bây giờ mình hãy chuyển sang phần tiếp nhé. Teacher Manny. Okay, a few more statements. Let's look at the next one. I think computer games train my mind and my memory. So what do you think? Is this Kwang or Kwang's parents saying this? Again, since it's something positive about technology, we can assume that it's Kwang saying it. Teacher Hien? Với ý kiến tiếp theo, đó là biện hộ cho việc sử dụng công nghệ, đúng không? Con nghĩ rằng máy tính có thể giúp con làm sao luyện tập trí nhớ và khả năng ghi nhớ của con. Đó là phải là ý kiến của bạn Quang. Bây giờ mình chuyển sang phần ý kiến tiếp nhé. Teacher Manny. All right, the next statement. I've made lots of friends from the game network. All right, so what do you think? Is this Kwang or Kwang's parents saying this? So again, since this is in favor of technology, we can assume that it's Kwang saying it. Teacher Hien? Với ý kiến tiếp theo, con có kết được rất là nhiều bạn từ việc tham gia hệ thống mạng các trò chơi. Ở đây chắc chắn là phải là ý kiến của Quang rồi. Con rất là thích việc sử dụng công nghệ, đúng không? Bây giờ mình sẽ chuyển sang ý kiến tiêu thùng nhé. Teacher Manny. All right, and the last statement says, you see your real friends less and less. All right, so this statement, we know it's not in favor of technology, so we can assume that it's Kwang's parents saying it. Teacher Hien? Với ý kiến cuối cùng, con sẽ không gặp được rất là nhiều bạn. Thực tế thì ở đây phải là ý kiến của bố mẹ Quang. Vì việc sử dụng máy tính quá nhiều, con ít gặp gỡ bạn bè, đúng không? Cho nên là bây giờ mình phải hạn chế đi, đúng không? Và phải cân bằng giữa thời gian sử dụng công nghệ và thời gian đi ra ngoài. Ok, bây giờ mình hãy chuyển sang bài tập tiếp theo nhé. Teacher Manny. Okay, so that takes us to the next portion, the listening. So before we start the listening, we're going to go over a few vocabulary words. These vocabulary words are about hobbies. So the first word we have is indoor. Let's repeat that a couple times. Indoor. And one more time. Indoor. Very good. The next one we have, outdoor. Outdoor. And one more time. Outdoor. Very good. The next one we have is popcorn. Popcorn. And one more time. Popcorn. Very good. The next one we have is downtown. Downtown. And one more time. Downtown. Very good. And the last one we have is cultural center. Cultural center. And one more time. Cultural center. Very good. Teacher Hien? Bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần nghe. Với phần kỹ năng nghe, trước hết là chúng mình sẽ học những từ vựng liên quan đến bài nghe. Đầu tiên đó là từ hobbies, đó là sở thích. Từ tiếp theo, indoor, đó là các hoạt động ở trong nhà. Từ tiếp đó là các hoạt động ngoài trời. Từ tiếp theo đó là món ăn rất là yêu thích của các bạn khi xem phim, đó là bỏng ngô. Downtown, đó là trung tâm thành phố. Từ cuối cùng đó là các trung tâm văn hóa. Ok, bây giờ chúng mình hãy cùng đi vào bài tập nghe chi tiết nhé. Teacher Manny. All right, so that takes us to the listening portion. So we're going to provide the link for you to practice the listening portion. I recommend you listen to this about 2 or 3 times or more if necessary, and then I want you to take some notes. After you take a good amount of notes, then you can practice the exercises with us. Teacher Hien? Với bài đầu tiên cho phần bài nghe thì đầu tiên
thầy yêu cầu các bạn đó là gì? Hãy chuẩn bị một tờ giấy để làm sao ghi chép lại những cái gì mình sẽ nghe được. Cả thầy cô sẽ cung cấp một link nghe ở dưới. Các bạn hãy nghe đi nghe lại 2 đến 3 lần đến khi là mình nghe rõ từ thì thôi nhé. Bây giờ thì mình hãy đi vào câu trả lời chi tiết cho từng phần. Bây giờ câu hỏi thứ nhất, Teacher Manny. Alright, so I hope you practiced the listening section enough, because now we're going to answer the questions. Let's look at question number 1. Question 1 says, what is the topic of this week's program? Alright, what is the topic? What do you think? In our opinion, the topic was hanging out with friends. That is the topic of the program. Teacher Hien? So let's look at question number 1. Question 1 says, what is the topic of this week's program? What is the topic? Teacher Hien? Với câu hỏi số 1, câu hỏi đưa ra đó là chủ đề của chương trình tuần này là gì? Sau khi nghe rất là nhiều lần đoạn hội thoại thì các bạn hãy tổng hợp và trả lời cho câu trả lời nhé. Các bạn đã có câu trả lời chưa? Teacher Manny? Alright. So after listening again, we know that the topic of this week's program is hanging out with your friends. Teacher Hien? Và câu trả lời đó chính là chủ đề của bài tuần này đó là việc đi ra ngoài với các bạn của mình. Đúng rồi. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang câu số 2. Teacher Manny? Alright, and that takes us to question number 2. 2 says, which two main ways does the program suggest you can hang out with your friends? Okay, which are the two primary ways? Teacher Hien? Với câu hỏi số 2, chương trình đề xuất 2 cách mà chúng mình có thể đi ra ngoài với bạn bè. Đó là gì? Cách gì nhỉ? Cách thứ nhất là gì? Cách thứ hai là gì? Các bạn đã gạch đầu hòm ra cho cô chưa? Ok, bây giờ thầy Manny sẽ đưa ra câu trả lời nhé. Teacher Manny? Alright, so we know that the two main ways that they mention is indoor and outdoor. So we can say there are two main ways, hanging out indoors and outdoors. Teacher Hien? Và câu trả lời đó là việc đi ra ngoài với bạn bè có thể thực hiện ở trong nhà hoặc là ngoài trời. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang hoạt động tiếp theo. Teacher Manny? Alright, let's continue. So that takes us to number 3. So number 3, we're going to continue with the listening. We have this table here. I want you to listen again, and I want you to fill out the table. So on the table, we have the two sides. What to do, which are going to be the actions, and we have why, which is going to be the reason. So we're going to listen again and fill out the table depending on these two things, what to do and why. Teacher Hien? Với bài tập số 3, đề bài yêu cầu đó là chúng mình hãy nghe lại đoạn văn một lần nữa và điền từ vào chỗ trống. Ở đây, ý kiến nội dung sẽ chia làm 2 cột. Cột thứ nhất đó là các hoạt động mình đưa ra ở trong đoạn văn. Và cột thứ hai đó là lý do tại sao mình lại yêu thích hoạt động đó. Các bạn đã nghe và làm sao take note lại bài văn rồi. Cho nên bây giờ việc điền từ vào chỗ trống sẽ không khó khăn gì. Bây giờ thầy Manny sẽ giúp các bạn đưa ra câu trả lời nhé. Teacher Manny? Okay, so after listening again, we know that number 1 says watching at home, eating popcorn. So from listening again, we know this is watching movies at home, eating popcorn. Teacher Hien? Với câu số 1, ở đây mình sẽ điền từ đó là movies, việc xem phim ở nhà và ăn bỏng ngô, đúng không? Bây giờ mình hãy nhìn vào câu số 2, mình phải điền gì nào? Teacher Manny? Okay, and the reason for watching movies at home, it's comfortable feeling and better than a cinema. It's better to watch it at home rather than at the cinema. Teacher Hien? Và lý do của việc xem phim tại nhà đó là vì mình cảm thấy thoải mái và làm sao cảm thấy dễ chịu hơn là việc xem phim ở rạp chiếu phim. Bây giờ mình hãy chuyển sang các câu tiếp theo. Teacher Manny? Alright, let's have a look at number 3. So number 3, it says making So we see the reason why is because it's creative and feeling satisfied. So if we listen again, we know that this one is making crafts. Making crafts. Teacher Hien? Với câu số 3 ở đây mình có điền từ đó là việc làm thủ công. Và lý do cho việc đó là mình sẽ cảm thấy sáng tạo và cảm thấy rất là vui vẻ khi làm việc đó. Bây giờ mình hãy chuyển sang câu số 4 và số 5 nhé. Teacher Manny? So now we're going to look at number 4. Number 4 says playing.
Playing. So we know after listening to the audio, they're talking about playing sports. And playing sports is good for your physical health. Teacher Hien? Với câu số 4 ở đây mình có điền từ đó là chơi thể thao. Và câu số 5, lý do cho việc chơi thể thao đó là luyện tập và tốt cho sức khỏe của chúng ta. Đúng rồi. Bây giờ các bạn hãy kiểm tra đáp án một lần nữa để mình chuyển sang phần tiếp nhé. Teacher Manny. Alright, let's continue. So number 6, it says watching downtown. And the reason is fun. So if we listen to the audio again, we know they're talking about watching people downtown. To go downtown and watch the social outings. Teacher Hien? Với câu số 6 ở đây mình có đó là việc quan sát mọi người ở trung tâm thành phố, việc mọi người đi mua sắm, mọi người hoạt động thì rất là gì? Vui. Đúng rồi. Bây giờ mình sẽ chuyển sang câu số 7 nhé. Teacher Manny. And the last one, number 7. We have going to, and the reason is educating yourself. So after listening again, we know that they're talking about going to cultural centers. Teacher Hien? Với câu số 7 ở đây, việc đi đến các trung tâm văn hóa thì giúp mình đó là mình được học rất là nhiều thứ, đúng không? Mình hãy cố gắng đi đến các viện bảo tàng để mình tham quan và xem xét những thứ mình cần học nhé. Ok, bây giờ mình hãy kiểm tra lại đáp án và chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Manny. Okay, let's continue. So now we have a few writing tips for you. So these are ways to organize your ideas. So we have them organized like this. We have the introduction, the explanation, and the conclusion. These are to help introduce your opinions, explain your opinions, or conclude your opinions. So we have it organized just like a writing paper. We start with the introduction, and after we have the body, and at the end we have the conclusion. So ways we can express ourselves in these paragraphs are to introduce yourself, we say, in my opinion. Or we can also say, I believe. This is very common to start an introduction paragraph. All right, and next we have explaining your opinion. So this is going to be the body of the paper. This is a way we can organize and explain ourselves a little bit more. So we've got firstly, secondly, thirdly, finally. We also have besides, also, and in addition. Okay, so this is a way we can organize the body. And the last is concluding or summarizing. So this is at the end of the writing. We can use for these reasons, in short, or as I have noted. So this is to finish the last few paragraphs. Teacher Hien? Vừa rồi thầy Manny đã đưa ra một số mẹo trong bài viết. Thứ nhất hôm nay đó là chúng mình sẽ đưa ra một bố cục của một bài viết hoàn chỉnh theo ý kiến của cá nhân mình. Thứ nhất đó là phần giới thiệu. Phần giới thiệu đó là phần giới thiệu về ý kiến của mình. Theo có các từ đầu tiên đó là in my opinion hoặc là I believe, tôi tin rằng. Phần thứ hai là phần thân của bài văn thì mình sẽ dùng các từ gì? Ở đây có từ thứ nhất, thứ hai, thứ ba để đưa ra lần lượt các ý kiến, giải thích cho ý kiến của mình đưa ra lúc đầu. Phần cuối cùng đó là phần tổng kết ý kiến của mình. Tại sao mình lại làm như vậy? Tổng kết lại đúng không? Thì có các từ for reasons in short as I have noted. Đó là dấu hiệu nhận biết của các cái gì? Phần trong đoạn văn. Bây giờ mình hãy chuyển sang phần bài tập chi tiết. Teacher Manny. Okay, so now we're going to use organizing your idea tips in the next exercises. So let's look at the next. So we're going to be using those short phrases and we're going to fill in the blanks in these sentences. It's important to note that there are more than one possibility for every answer. So there's not only one correct answer. Teacher Hien? Với bài tập số 4, ở đây mình hãy điền vào chỗ trống những cái từ chìa khóa mà sẽ đưa ra ý kiến của mình như thầy và cô vừa hướng dẫn lúc đầu, ví dụ là in my opinion hoặc là gì first, second, đúng không? Ở đây các bạn hãy điền làm sao cho tuần tự theo đúng ý của bài đoạn văn đưa ra nhé. Ok, bây giờ mình hãy đi vào câu số 1. Teacher Manny. Okay, let's have a look at number 1. So number 1 is blank. Using the computer as your hobby can be harmful to both you, your health and your social life. So we know this is the start. So possible answers we can use are in my opinion or I believe. Those both are okay. Teacher Hien? Với câu số 1,
ở đây là để đưa ra ý kiến của cá nhân của mình về một vấn đề gì đó thì chắc chắn đó là có từ in my opinion hoặc là từ I believe. Còn đâu ý nghĩa thì khá là dễ rồi. Việc sử dụng máy tính theo như sở thích của tôi thì có thể là gì? Có hại đến cả sức khỏe và cả lối sống về xã hội của mình nữa. Bây giờ mình hãy chuyển sang câu số 2 nhé. Teacher Manny. All right, let's look at number 2. Number 2 is blank. Sitting all day in front of the computer can cause health problems such as eye tiredness and... So we know this is the start of the body. So for this one, we can write firstly. This is giving your first opinion about the paper. Teacher Hien? Với câu số 2, để giải thích cho ý kiến của mình tại sao là vì việc sử dụng máy tính thì lại có hại như vậy, thì mình đưa ra ý kiến thứ nhất của mình, đó là việc ngồi trước máy tính quá lâu thì có thể gây những vấn đề về sức khỏe như là các bệnh về mắt, đúng không? Ok, đấy thì mình có thể có từ đó là firstly, đầu tiên, thứ nhất là. Bây giờ mình sẽ chuyển sang phần các câu tiếp nhé. Teacher Manny. Okay, let's read number 2 again and continue to the next. Firstly, sitting all day in front of the computer can cause health problems such as eye tiredness and obesity. And that takes us to number 3. You may get irritated easily. All right. So we know we want to keep this in order. So the word we can use is secondly. We had firstly before, and now the second reason we write secondly. Teacher Hien? Với câu số 3, ở đây mình có thể giải thích cho ý tiếp theo của mình. Theo đây mình sẽ có từ secondly. Thứ hai là bạn có thể các bị mắc nghiện một cách dễ dàng, đúng không? Bây giờ mình hãy chuyển sang câu số 4 nhé. Teacher Manny. All right, so we'll read number 3 again. Secondly, you may get irritated easily. So that takes us to number 4. Number 4 says, if you use the computer too much, you won't have time for your family. Okay, so we know this one's related to the previous ones. So we're not going to keep it in order with firstly, secondly, thirdly, but instead we can say either besides, also, or in addition, because it's related. Teacher Hien? Với câu số 4, ở đây mình cũng là đưa ra một ý kiến để giải thích tiếp cho các biện luận của mình. Cho nên mình vẫn sẽ sử dụng thêm các từ beside, also hoặc in addition, bên cạnh đó, thêm vào đó, đúng không? Thì nếu mà bạn sử dụng máy tính quá nhiều thì bạn sẽ không có thời gian cho gia đình. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển sang câu tiếp theo nhé. Teacher Manny. Okay, so I'm going to read number 4 again and continue to the next. So I'm going to use in addition. In addition, if you use the computer too much, you won't have time for your family and friends. And that takes us to number 5. Computers should only be used for a limited time. Okay, so we know since we're coming to the end of this paragraph, we can use the words for these reasons, in short, or as I have noted. We know that these ones are to conclude. All right, Teacher Hien? Với câu số 5, ở đây là để tổng kết lại cái ý kiến của mình đưa ra, cho nên mình sẽ có các từ là for reasons, in short, đúng không? Để tổng kết rằng việc sử dụng máy tính chỉ nên được sử dụng ở một thời gian rất nhất định, giới hạn thôi, không nên sử dụng quá nhiều. Ok, các bạn đã hiểu bài đọc chưa? Bây giờ chúng mình hãy cùng chuyển sang bài tập tiếp theo nha. Teacher Manny. All right, let's continue. So, now we're going to practice a little bit of writing ourselves. We have 2 questions that we're going to write paragraphs about. We're going to use the organizing your idea tips from before and write a paragraph in our opinions. Okay? Teacher Hien? Với bài tập số 5 thì đề bài yêu cầu đó là chúng mình hãy viết một đoạn văn về các sở thích của mình ở trong thời gian rảnh rỗi. Các bạn hãy sử dụng các câu hỏi đề bài đưa ra, câu hỏi số 1 và câu hỏi số 2. Và nhớ là sử dụng các cái dấu hiệu của đoạn văn của mình vừa mới học, đó là thứ tự theo ý kiến cá nhân của mình, thứ nhất, thứ hai, và tổng kết là gì, đúng không? Bây giờ các bạn hãy cùng nghe thầy Manny gợi ý nhé. Teacher Manny. So let's look at the 2 topic questions. Number 1 says, what do you think is the best leisure activity for teenagers? And question 2 says, should parents decide how teenagers spend their free time? So these are 2 very interesting topics about modern times. I recommend that you write about both of them. Write a short paragraph about expressing your opinion. Teacher Hien? Ở đây có 2 lựa chọn cho 2 chủ đề rất là hay. Thứ nhất là theo bạn hoạt động trong thời gian rảnh rỗi nào là hoạt động được các bạn trẻ yêu thích nhất?
cái hoạt động này thì mình theo ý kiến cá nhân của mình nhé. Với câu hỏi số 2 là một chủ đề khác, đó là bố mẹ có nên quyết định giới trẻ sẽ làm gì trong thời gian rảnh rỗi hay không. Một chủ đề cũng khá là hay cho chúng mình. Thầy khuyên các bạn là gì? Nên viết cả hai chủ đề để mình luyện tập được nhiều hơn. Bây giờ hãy cùng xem thầy Manny gợi ý cho các bạn nhé. Teacher Manny. Alright, so I'm going to give you a short example of question 1. So, expressing my opinion, I'm going to say, I believe the best leisure activity for teenagers is any group activity. This could be playing a team sport or joining a hobby group or even volunteering. Firstly, and then I continue with my reasons. Okay, so this is just one example. Teacher Hien? Thầy Manny đưa ra một ví dụ về cho câu hỏi thứ nhất, đó là theo thầy thì hoạt động và trong thời gian rảnh rỗi với giới trẻ đó là hoạt động theo nhóm. Bất cứ hoạt động theo nhóm nào, ví dụ có thể là chơi các môn thể thao đồng đội hoặc là tham gia một nhóm của các sở thích cùng một sở thích thì rất là hay. Và bây giờ các bạn hãy cùng đưa ra thêm các cái giải thích nhé. Thứ nhất là gì? Giải thích thứ hai là gì? Thứ ba và kết luận cho cô nhé. Và còn với sở thích thứ hai thì thầy Manny sẽ yêu cầu các bạn về luyện tập thêm tại nhà. Ok, bây giờ chúng mình hãy chuyển sang phần hoạt động tiếp theo. Teacher Manny. Okay, so after you finish the writing, that will be the end of this lesson. So let's review everything we looked at today. The first part was the reading comprehension about Quang and modern technology. The second part was the listening and a little bit of vocabulary. And the third part was the writing. And we had the writing and speaking tips throughout the PowerPoint. Teacher Hien? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các bạn tổng kết lại bài học ngày hôm nay. Đầu tiên đó là kỹ năng phần đọc. Các bạn đã có được bài đọc rất là dài về thế hệ Internet đúng không? Các bạn đã luyện tập được rất là nhiều từ vựng này, cách làm bài đọc sao cho hay hơn và đúng hơn. Với phần số 2, ở đây là chuyển sang phần kỹ năng nghe. Các bạn đã được học thêm một số từ vựng mới và luyện nghe nhiều lần và cách để làm bài nghe sao cho đúng nhất đúng không? Đó là mình hãy làm sao? Phải take note lại những cái thông tin mà mình nghe được thì mình sẽ làm sao tổng hợp được thông tin rất là nhanh. Với phần thứ 3 đó là phần bài viết. Bài viết ở đây thì thầy cô đã đưa ra làm sao cách để mình bố cục một bài viết sao cho hay nhất. Thứ nhất là giới thiệu, thứ hai đó là giải thích cho cái vấn đề của mình đưa ra và cuối cùng là tổng kết lại. Các bạn hãy về nhà xem lại giúp cô và luyện tập thêm các bài viết nhé. Ok, bây giờ thầy cô sẽ giới thiệu về bài học tiếp theo. Teacher Manny. Okay, so that's the end of this lesson. Next lesson we're going to continue with Unit 1, Leisure Activities, but it will be Lesson 4. Teacher Hien? Bài học tiếp theo vẫn là chủ đề của bài số 1, nhưng mà đó là bài tập số 4 rồi, với nhiều kiến thức khó hơn đúng không? Bây giờ thầy cô phải nói lời tạm biệt rồi. Bye bye! Bye bye! See you again! See you again!